Chiều nay á, thì em sẽ vô bếp làm cái món quất văn này để mời mấy anh chị nè. Nguyên một mâm bún đậu hũ nước tương nè ha. Đậu hũ thì bữa nay em chiên xả để cho nó thơm nè. Em có bonus thêm một chén nấm rơm xào tỏi nữa nè. Đậu hũ thì em cũng cắt xéo xéo ha, để lát mình ướp cho nó nhanh thấm nè. Tỏi với xả ớt á, thì em cũng băm nhuyễn nè. Em cho tiêu, bột ngọt, hạt nêm, thêm một miếng muối bọt nữa. Em trộn đều mấy cái gia vị này lên rồi em ướp vào đậu hũ. Bữa nào á mấy anh chị làm giống em vậy đi ha, chiên lên nó thấm cái miếng đậu hũ mình nó ngon dữ lắm luôn á. Rồi thì em ướp em để đó tầm 5 phút ha, xong em bắt cái chảo lên bắt đầu em chiên. Em cũng canh em chở cho nó chín vàng đều hai mặt nè. Lúc chiên đậu hũ á mấy anh chị nhớ khều xả ra bớt ha. Khi mình chiên á xả nó sẽ không bị khét. Khi đậu hũ chín rồi cái mình thả xả vô mình chiên sau cũng được. Cũng tận dụng cái chảo đó cái bắt đầu em xào nấm rơm luôn. Nấm rơm này làm bonus thêm đó mấy anh chị. Thì tại mình thích ăn cái gì mình đem cái đó ha mấy anh chị ha. Em thích ăn nấm rơm xào tỏi lắm. Rồi thì chiều hôm nay em sẽ mời mấy anh chị ăn bún đậu hũ nước tương với em nha. Trong nhà mình sẽ làm bún nước tương nha. Đậu hũ chiên xả. Đây mình tương. Em cũng đã tìm kiếm nào. Nấm rơm xào rồi. Cái thô. Ở nhà nha. Sắp vô. Sắp vô. Gì đều vô. Bún. Em sẽ chèn cái vô. Nấm rơm. Mình chọn cái món cái món thịt của nó thịt. Nó cuốn. Rồi, sang vô. Đậu hũ chiên xả. Rồi. Nước tương. Nước tương xuống đây nha. Rồi nha. Rồi nhà nha. Vô. Ăn cái hũ nha. Đó. Đậu em cũng sẽ được đây có gì đây là hết ăn đủ nó được rồi đây là đây là ngon ngon Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.